Niềm tin vào bản thân có ý nghĩa lớn như thế nào? Xin chào, cảm ơn bạn đã quay trở lại với podcast của hai chị em tôi. Chủ đề tuần này mà tụi mình mang đến là về niềm tin trong cuộc sống. Nhưng để nói về niềm tin sẽ là một chủ đề rất rộng lớn, cho nên hôm nay tụi mình sẽ chỉ xoay quanh về niềm tin vào bản thân mà thôi. Vậy thì theo bạn, niềm tin vào bản thân sẽ có ý nghĩa lớn như thế nào? Đầu tiên, tụi mình sẽ đến với niềm tin vào bản thân là gì và tại sao nó lại quan trọng ha. Niềm tin là cách mà tụi mình cảm nhận và tin tưởng vào một điều gì đó. Điều đó nó có thể tốt, nó có thể xấu, có thể đúng hoặc sai, nhưng mà tụi mình tin rằng với khả năng của mình thì điều đó sẽ diễn ra theo hướng mà mình mong muốn. Niềm tin cũng sẽ có niềm tin tích cực và niềm tin tiêu cực. Niềm tin tích cực là cái niềm tin mà nó mang lại cho tụi mình những cái cảm xúc đặc biệt. Loại niềm tin này sẽ giúp cho mình có thêm động lực để hoàn thành các mục tiêu và dự định của mình đó. Thậm chí nó còn có thể giúp định hướng để tụi mình ra quyết định và hành động một cách đúng đắn nữa kìa. Vậy còn niềm tin tiêu cực là gì? Niềm tin tiêu cực á, nó sẽ xuất hiện khi mà bạn tự cho rằng cái điều bạn đang nghĩ nó là tiêu cực. Chẳng hạn như bạn cho là bạn không có thể nào mà làm được cái điều gì đó khi mà bạn chưa thực sự cố gắng, thì đó là bạn đang có một cái niềm tin tiêu cực vào bản thân mình, đúng không? Bạn có thắc mắc không rằng niềm tin vào bản thân á, thì nó sẽ xuất phát từ những điều gì để mà nó có thể ra được cái thông tin là nó tích cực hay nó tiêu cực? Thật ra niềm tin nó sẽ đến từ rất là nhiều nguồn đó. Nó đến từ môi trường xung quanh nè, nền tảng kiến thức, từ những biến cố xảy ra trong cuộc đời của mỗi người, từ những điều mà bạn đã chứng kiến ngoài đời thực, hoặc là từ hoàn cảnh gia đình, từ cái nơi mà nuôi dưỡng tâm hồn của bạn nữa. Bởi vì niềm tin vào bản thân á, nó sẽ là kết tinh của rất nhiều yếu tố khác nhau. Do đó, niềm tin vào bản thân ở mỗi người, nhiều hay ít, sẽ được biểu hiện rõ nhất qua cách mà bạn nhìn nhận về cuộc sống của chính mình. Vậy mình hỏi thiệt nè, bạn có tin vào chính mình không? Đã bao giờ bạn thực hiện vào điều mà bạn tin tưởng ở bản thân mà bỏ ngoài tai những định kiến và sự cản trở từ người khác chưa? Khi đó như thế nào? Bạn có thành công với việc đó không? Nếu có, mình nghĩ là bạn đã có bài học về niềm tin vào bản thân rồi. Niềm tin vào bản thân đã thực sự mở ra cho mình một thế giới mới, và mình tin rằng bạn cũng vậy. Ở những cái thời điểm khó khăn nhất, khi mà mình cảm giác rằng mọi người ai cũng bận rộn với cuộc sống của họ, còn mình thì chỉ đơn độc trên hành trình của chính mình, lúc đó niềm tin vào bản thân là người bạn quý nhất mà mình có được. Với sự tin tưởng là mình rồi sẽ qua được khoảng thời gian này, là cỡ 1-2 năm sau thôi mình chắc chắn sẽ phải vui vẻ hơn, mình phải có nhiều tiền hơn, có một cuộc sống tốt hơn bây giờ. Mình tin vào khả năng học hỏi, chịu đựng và vươn lên của chính mình. Nó là cái động lực để mà mình thức dậy mỗi buổi sáng. Thật ra, niềm tin vào bản thân là cái điều mà lôi mình ra khỏi giường mỗi ngày. Mỗi ngày khi mà thức giấc, mình sẽ nghĩ là ngày hôm nay như thế nào, mà mình nghĩ là ở đây nhiều bạn cũng sẽ như vậy. Mình thức dậy với một cái niềm tin là hôm nay cái khoản đầu tư ngày hôm qua của mình á, nó sẽ nhiều hơn. Mình thức dậy để kiểm tra là nó có phải thiệt như vậy không. Mình tin là hôm nay mọi việc nó sẽ suôn sẻ hơn nhờ vào cái sự sắp xếp ngày hôm qua của mình. Mình tin là hôm nay mình vui vẻ hơn, có thể sẽ tự khám phá được một cái khía cạnh nào đó của bản thân mà mình chưa có biết. Thấy bản thân đã nỗ lực hơn ngày hôm qua, thấy chính mình đã không có bỏ cuộc, không chịu cái cảnh nằm dài uể oải mệt mỏi trên giường. Thay vì là phải đi ra bàn làm việc, thấy cái niềm tin trong bản thân mình á, nhờ vào những cái điều đó nó lại được củng cố thêm một lần nữa. Bởi vì chính mình tin vào bản thân mình, nó sẽ như là có thêm được sức mạnh để làm mọi việc tốt hơn. Để xem, giờ phút này mình ngồi đây để nói ra được những điều này và chia sẻ đến tất cả các bạn. Đó cũng là kết quả cho suốt một hành trình khá là dài của mình. Những điều mình đã trải qua, mình đã đạt được, và mình hiểu sức mạnh
về niềm tin cho bản thân ý nghĩa như thế nào. Ngay từ khi còn bé thì chắc có lẽ là người lớn sẽ hỏi chúng ta những câu như là sau này lớn lên thì con sẽ làm gì, con muốn được làm nghề gì. Lúc đó mình nghĩ đứa con nít nào cũng sẽ giống như mình thôi, cũng sẽ kiểu con muốn làm giáo viên, con muốn làm bác sĩ, y tá, kỹ sư, ca sĩ, ngôi sao, vân vân. Mình nghĩ là đã có một điều gì đó, một hình mẫu nào đó, có thể là từ sách báo, phim ảnh, hay là từ những gì mà người lớn đã dạy, tác động đến thế giới quan của tụi mình. Và nó đã khiến cho tất cả tụi mình đều tin là như vậy. Chúng ta sẽ cố gắng học tập thật giỏi với suy nghĩ là sau này chúng ta sẽ được như những gì mà chúng ta mong muốn. Hay lớn hơn một chút, những mục tiêu cũng sẽ lớn dần theo thời gian. Mình muốn là sau này mình sẽ được vào trường đại học đó, mình sẽ được đi du lịch đến đất nước nào đó. Và mình tin là mình sẽ làm được, cũng như là mình sẽ cố gắng để làm cho bằng được. Hay nói một chút đến câu chuyện của Hà đi. Có một giai đoạn mình chẳng có cái gì hết. Đẹp thì mình cũng không đẹp, tài năng thì cũng ở mức trung bình thôi, tiền thì lại càng không nữa. Nhưng mà không hiểu sao khi mà mình nhìn vào một cuộc thi Hoa hậu quốc tế, mình lại bảo với lòng mình là rồi một ngày mình sẽ thi cuộc thi này, rồi mình sẽ được đứng trên cái sân khấu đó. Mình đã tin như vậy, và cuối cùng mình làm được. Tất cả những điều mình nói đây là gì? Khi chúng ta có một hình mẫu nào đó để noi theo, hay một mục tiêu để phấn đấu, cộng với việc chúng ta tin tưởng vào bản thân mình, sẽ là tiền đề rất to lớn và mạnh mẽ để chúng ta có thể hiện thực hóa được những mục tiêu mà mình đề ra. Tin tưởng chứ không lầm tưởng. Sẽ không phải kiểu như là trong một tháng tôi sẽ kiếm được 300, 500 triệu và trong vòng 3 đến 5 năm tôi sẽ trở thành triệu phú. Tiền mà dễ kiếm như vậy, chắc tụi mình sẽ không ngồi đây làm podcast đâu. Tất cả những mục tiêu, dù ngắn hạn hay dài hạn, vi mô hay vĩ mô, tất cả đều phải đúng và đều phải khả thi. Cuộc sống này, dù cho như thế nào đi chăng nữa, dù cho tất cả mọi người đều quay lưng lại với bạn đi chăng nữa, thì chỉ có bạn, duy nhất một mình bạn, mới có thể hiểu được và biết được chính xác mình muốn gì và cần phải làm gì mà thôi. Bên cạnh đó, có lúc chúng ta phải đứng trước những quyết định của cuộc đời. Những phút giây bạn cần đưa ra sự lựa chọn. Chính vì thế, niềm tin vào bản thân, tin tưởng mãnh liệt và quyết tâm phấn đấu vì nó đến cùng, đến khi bạn không còn có thể, sẽ là kim chỉ nam duy nhất cho bạn. Bởi vì nếu đúng, thành công sẽ là của bạn. Bạn sẽ ngày càng tích cực hơn, ngày càng hiểu được bản thân mình, và đặc biệt là biết được thế nào là giá trị cho việc tin tưởng và nỗ lực phấn đấu. Còn nếu sai thì sao? Sẽ là một bài học. Miễn là bạn đừng sai và đừng đặt cược cuộc đời mình quá lớn hay quá nhiều lần. Bạn sẽ học được những kinh nghiệm cho cuộc sống. Bạn sẽ không rơi vào trạng thái đổ lỗi hay hối tiếc về những điều đã không xảy ra. Thời điểm bạn đưa ra quyết định đó có thể đã là quyết định tốt nhất mà bạn có thể làm được rồi. Sẽ có rất nhiều những phút giây chúng ta mất niềm tin, hoài nghi về bản thân mình, hay tệ hơn là đi vào bế tắc. Lúc đó bản thân bạn phải là người thật sự tỉnh táo để nhìn nhận được vấn đề. Mình tin chắc là trong cuộc sống này, ai cũng đã phải trải qua cảm giác như là thất nghiệp, hết tiền, mất niềm tin vào bản thân và vào cuộc sống. Đặc biệt là trong khoảng thời gian dịch bệnh đang hoành hành và tàn phá tất cả như hiện tại. Vài hôm trước, mình đã đọc được một mẫu tin khá là đau lòng về một vụ tự sát do làm ăn thua lỗ tại Hàn Quốc. Nạn nhân cũng đã từng là chủ của 4 cửa hàng. Nhưng từ khi dịch Covid bùng phát,
công việc kinh doanh liên tục thua lỗ, phải đóng cửa đến tận 3 cửa hàng. Đến cửa hàng cuối cùng cũng không trụ được. Nhưng có một điều ông ấy làm trước khi chết mà mình cảm thấy rất là khâm phục. Đó là đã làm thủ tục trả nhà, lấy tiền cọc, vay thêm người thân để trả hết tiền lương còn nợ cho nhân viên. Ở đây mình sẽ không nói về việc phân định đúng sai nữa, vì lựa chọn cho cuộc sống này là ở mỗi người. Có thể chúng ta sẽ không ở trong trường hợp như họ để hiểu hết được những gì mà họ đã phải trải qua. Nhưng giá như ở những thời điểm ấy, những phút giây cận kề của sự sụp đổ ấy, chúng ta có thể đủ mạnh mẽ hơn, đủ niềm tin vào bản thân mình rằng sau cơn mưa trời lại sáng, rằng chỉ cần chúng ta có đủ sức khỏe, đủ sự tỉnh táo để có thể tiếp tục bước đi, tiếp tục gầy dựng như những gì chúng ta đã từng cố gắng. Có thể quyết định đó sẽ là một cách giải thoát tốt nhất cho bản thân, nhưng những hệ lụy về sau cho những người ở lại sẽ là một câu chuyện khác. Cuộc sống vốn dĩ đã không bao giờ bằng phẳng cả. Chúng ta đang sống ở một nơi bất như ý, nên không thể nào chúng ta đòi hỏi việc sẽ luôn diễn ra theo ý của mình được. Sẽ có những thăng trầm, sẽ có những vấp ngã, cũng sẽ có những tuyệt vọng. Nhưng hãy nhớ rằng cuộc sống trong tầm tay bạn. Hãy biết thế nào là đủ, và bạn nên học cách hài lòng. Niềm tin ở sức mạnh nội tại của mỗi con người sẽ là nguồn năng lượng to lớn nhất để giúp chúng ta chuyển hóa được nghịch cảnh. Khi trò chuyện như thế này nè, tụi mình không biết là bạn đang ở trong cái hoàn cảnh nào, cũng không thể cùng bạn giải quyết cái việc đó được. Nhưng hy vọng là những cái chia sẻ về niềm tin cá nhân của tụi mình có thể giúp bạn tin tưởng hơn về một tương lai tươi sáng, về một hành trình tốt đẹp hơn mà bạn xứng đáng có được. Tụi mình vì dịch nên không có thể gặp nhau để mà cùng quay video được. Điều này đã làm cho cả hai đứa mình rất là buồn. Chỉ có thể cùng nhau ghi âm podcast để tâm sự với nhau và tâm sự với mọi người thôi. Mặc dù ở thời điểm hiện tại, những cái chia sẻ hay những tập podcast của tụi mình vẫn chưa đến được với nhiều người. Tuy nhiên tụi mình rất là hy vọng một ngày nào đó tụi mình sẽ có thể đến được với nhiều người hơn, có thể mang những cái giá trị về tinh thần để tiếp thêm cái niềm tin và cái sự lạc quan trong cuộc sống đến với bạn. Và nếu như mà bạn tình cờ nghe được một tập podcast nào đó từ tụi mình, thì nghĩa là chúng ta đã được kết nối với nhau bằng niềm tin của tụi mình vào cái việc là năng lượng tích cực sẽ đến được với những người tích cực. Cuộc sống của ai cũng vậy, và sẽ có những cái lúc thăng trầm nhất định, đúng không? Và càng gặp nhiều con sóng lớn thì mình tin là bạn sẽ càng nhảy sóng giỏi. Nếu khó khăn thử thách không làm bạn gục ngã thì chỉ có thể làm bạn mạnh mẽ hơn thôi. Chỉ cần bạn tin là cái giai đoạn khó khăn này chắc chắn nó sẽ qua đi. Chúng ta nỗ lực hôm nay là để đón nhận sự thay đổi mới mẻ và tích cực hơn vào ngày mai. Mình không biết là bạn có cái thói quen hoạch định về tương lai hay không. Bởi vì có người sẽ cho rằng việc nghĩ về tương lai sẽ tạo áp lực cho hiện tại. Tuy nhiên với bản thân mình, việc hình dung ra những ngày tươi đẹp sau khi mà những cái khó khăn đi qua, chẳng hạn như bây giờ khi mà hết dịch nè, hình dung về những cái điều mà bạn có thể xây dựng sau khi mà đại dịch đi qua và định hướng công việc sắp tới của bạn sẽ giúp cho bạn cảm thấy tin tưởng nhiều hơn vào khả năng là bản thân mình sẽ gặt hái được những cái thành công nhất định. Cuộc sống sẽ trở lại vui vẻ như bình thường. Chúc cho bạn mạnh khỏe và hãy luôn đặt niềm tin vào bản thân mình. Hãy tin chắc chắn là bạn có thể làm được nhiều điều tốt hơn là bạn đã mơ ước. Kiên trì với thời gian và bạn sẽ chiến thắng. Tụi mình tin là như vậy. Hẹn gặp lại bạn trong những podcast sau.